Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ vào bếp thực hiện một biến thể của món bò kho bánh mì truyền thống. Cách làm và nguyên liệu đơn giản, dễ ăn. Đặc biệt với cách sử dụng nguyên liệu gia vị bột tiện lợi, chuẩn vị, dễ dàng để ai cũng có thể thực hiện thành công. Từng miếng bò kho xả ớt mềm ngon, gừng nở bung giòn, lên màu hấp dẫn, thấm sâu vị, thơm nức mùi sả. Ăn với cơm nóng ngon hết sảy luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế các gia vị thơm nha. Hành tím thì mình dùng 25g. Cắt ra và mình cho vào cối xay. Để riêng qua đây ha các bạn. Tỏi thì mình dùng khoảng 15g. Mình cho vô cối xay luôn nha. Sả cây này thì mình dùng khoảng 4 đến 5 tép. Cắt khoanh mỏng như thế này nè. Vì hương vị đặc trưng của món bò kho này là sả đó, nên mình dùng nhiều cho ngon nha. Cắt xong thì một nửa số sả mình cho vô cối để xay nhuyễn. Nửa còn lại thì mình sẽ cho vô trong lúc kho nha các bạn. Để có nồi bò kho ngon, khâu chuẩn bị thịt cũng khá là quan trọng đó. Các bạn nên chọn thịt có vừa nạc nè, xen lẫn mỡ và gân nữa, sẽ ngon hơn nha. Hôm nay mình chọn thịt bắp bò để kho. Thịt này mình đã rửa với muối, giấm và rượu sạch sẽ rồi các bạn. Bây giờ mình cắt ra nha. Mình cắt miếng vừa, có độ dày khoảng 1,5cm. Nếu có thời gian các bạn cho vào ngăn đông khoảng 40 phút cho thịt nó định hình, rồi mình cắt sẽ dễ dàng hơn ha. Ngoài thịt bắp bò ra thì các bạn có thể chọn thịt nạm bò nè, gầu và thêm gân thì càng ngon. Bạn nào thích ăn thiệt là mềm, ít mỡ thì mình chọn thịt cạnh sườn cũng ngon lắm các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Hôm nay mình sẽ dùng bộ gia vị bột của hãng DH Food để ướp. Bộ gia vị này hoàn toàn tự nhiên, không hóa chất và khá đa dạng nên dùng để ướp rất tiện và ngon đó các bạn. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Bột gừng thì các bạn dùng ít thôi ha. Đừng có lạm dụng, nó sẽ bị át đi mùi của những gia vị khác đó. 1,5 muỗng cà phê ớt bột Hàn Quốc. Bột ớt này cho màu đẹp và không cay nhiều. Nếu khẩu vị bạn nào thích ăn cay hơn thì mình có thể thêm ớt tươi nha. 1 muỗng canh nước tương. Thịt bò ướp nước tương sẽ thơm lắm đó các bạn. 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hoặc rượu trắng cũng được nha. 1 muỗng canh dầu màu điều để tạo thêm màu đẹp đó. 2 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng canh đường. Mình dùng đường thốt nốt đó các bạn. Cuối cùng là 1 muỗng canh hành tím băm. Trộn đều tất cả lên. Mới ướp thôi mà đã nghe mùi thơm đặc trưng, nghe đói bụng quá các bạn. Những gia vị này tuy là dạng bột nhưng rất là thơm, không thua gì nguyên liệu tươi đâu nha. Với lại mình thấy rất là tiện khi sử dụng, dễ bảo quản nè, khi cần là có ngay. Gia vị bột cũng dễ thấm sâu hơn đó các bạn. Mình ướp 30 phút cho thịt thấm gia vị. Nếu có thời gian thì các bạn để lâu hơn càng thấm ngon nha. Sau 30 phút thì mình bắt đầu kho luôn nè. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu. Và mình cho tỏi vào trước nè. Rồi đến sả. Mình phi lên cho hơi vàng thơm ha các bạn. Tiếp theo thì mình cho thịt vào, xào đều lên cho thịt săn lại. Rồi mình tiếp tục cho vào 300ml nước dừa và thêm 200ml nước lạnh. Nếu thích thì các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa cũng được. Tùy thuộc vào độ ngọt của nước dừa mà các bạn điều chỉnh cho phù hợp ha. Và mình nêm vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng nước mắm,
trộn đều lên. Khi hỗn hợp sôi thì các bạn nhớ hớt bọt nếu có nha. Sau đó mình hạ lửa vừa. Và bây giờ thì mình đậy nắp lại và ninh cho thịt bò nó nhanh mềm ha. Lúc này các bạn có thể tận dụng nồi áp suất điện cho vào hầm trong 15 phút. Nếu dùng nồi gang dày thì mình ninh khoảng từ 50 đến 60 phút là bò mềm đó các bạn. Lưu ý là thời gian kho thịt mềm còn tùy thuộc vào từng loại thịt và bò lớn hay nhỏ nữa nha các bạn. Sau 1 giờ 15 phút mình kho với nồi bình thường thì bò cũng đã mềm rồi các bạn. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh gia vị cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Và mình cho sả cắt khoanh vào sau cùng để giữ mùi hương đặc trưng của sả. Giảm lửa nhỏ và mình kho thêm 5 phút nữa. Lưu ý là trong quá trình ninh thịt, các bạn nhớ mở nắp và trộn đều, tránh bị xích đáy nồi nha. Tùy theo độ nóng của nồi mà độ thoát hơi nước có thể khác nhau, nên các bạn có thể thêm lượng nước nhỏ trong lúc kho nha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp luôn. Rắc thêm một chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bò kho sả ớt hấp dẫn phải không nè? Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt bò mềm, gân thì nở bung ra nè, mềm và hơi giòn nhẹ nữa. Thịt thấm gia vị đậm đà rất là vừa vặn. Vị cay nhẹ kích thích vị giác vô cùng. Các gia vị ướp hòa quyện với nhau thật là thơm và mùi sả đặc trưng nữa, vô cùng hấp dẫn luôn. Món này ăn với cơm là ngon nhất nha, rất là bắt cơm luôn các bạn. Ngoài ra các bạn cũng có thể dùng với bánh mì và làm món nhắm cũng hấp dẫn không kém nha. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon với món bò kho sả ớt nha. Nếu thích cách mình làm, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.